Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, có thể nói số lượng cường giả là vô cùng nhiều. Vương Lâm tu vi càng cao, hắn lại càng gặp thêm nhiều vị đại năng khủng bố. Và cũng chính bởi con đường tu hành gian nan của mình, Vương Lâm đã buôn ba lặn lội khắp nơi. Vì vậy, hắn đối mặt với vô số cường giả. Vậy thì bạn có biết, trong số những giả mạnh nhất đã xuất hiện trong tinh nghịch hoạt hình tính đến tập 152 hiện tại, ai mới là kẻ mạnh nhất hay không? Lão già mà các bạn thấy trong những tập mới nhất là điện chủ Lôi Tiên Điện, là Viêm Lôi Tử, lão cũng chỉ có thể xếp ở vị trí cuối bảng. Ngay cả Thiên Vận Tử, kẻ tung hoành vô địch suốt hơn 1000 chương cũng không thể giành được ngôi đầu. Nếu đoán được ai là người đứng số 1 thì coi như bạn đã đọc hết chuyện rồi đó nha. Các bạn có tò mò xem kẻ mạnh nhất tính tới thời điểm hiện tại trên phim là ai không? Vậy thì cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu nhé. Đầu tiên, ở vị trí thứ 10 đó chính là Viêm Lôi Tử. Với lão già này, ông hiện tại đang là bá chủ trên danh nghĩa của La Thiên Tinh Vực, đồng thời là địa chủ đương nhiệm của Lôi Tiên Điện. Ông sở hữu tu vi toái niết viên mãn, để báo thù Trọng Huyền Tử, ông dẫn dắt La Thiên Tinh Vực phát động chiến tranh với Liên minh Tinh Vực. Ông còn luyện hóa 49 đại lục của Lôi Tiên giới thành pháp bảo và từng trực tiếp đối đầu với Thanh Thủy Tiên Quân khi mới phá cảnh giới mới mà không hề rơi vào thế hạ phong. Nghe thì rất bá đạo, nhưng vấn đề là Viêm Lôi Tử cũng chỉ có vài màn thể hiện nổi bật như vậy. Về sau, ông gần như không còn chiến tích đáng chú ý nào, thậm chí còn bị Thác Sâm gọi thẳng là phế vật. Vì thế, Viêm Lôi Tử chỉ có thể xếp ở vị trí cuối cùng trong bảng xếp hạng này. Tiếp theo, ở vị trí top 9 đó chính là Vân Tiên Đạo Lữ. Đôi phu thê này lần đầu xuất hiện tại Yêu Linh Chi Địa. Họ đều là đệ tử chân truyền của Tiên Đế Thanh Lâm và cả hai đều sở hữu tu vi toái niết đại viên mãn. Hai người cực kỳ tinh thông cấm chế, thực lực của từng người nếu chiến đấu đơn lẻ cũng sẽ ngang ngửa với Viêm Lôi Tử. Tuy nhiên, điểm đáng sợ là họ chưa từng chiến đấu một mình. Sau khi phu thê liên thủ, sức mạnh bộc phát vừa xa tổng thực lực của từng người cộng lại, sự phối hợp trong cấm chế gần như đạt đến cấp độ đỉnh cao. Xét về sức mạnh tổng hợp, Vân Tiên Đạo Lữ thừa tư cách xếp ở vị trí thứ 9. Kế tiếp, xếp ở vị trí top 8 chính là Vọng Nguyệt. Vọng Nguyệt là hung thú thượng cổ do cổ thần Bát Tinh La Trần thai nghén sinh ra, hắn cũng sở hữu tu vi toái niết viên mãn. Quan trọng hơn, vì đã phản vệ và nuốt chửng chính La Trần, nên tiềm lực của Vọng Nguyệt hoàn toàn không thể so sánh với các tu sĩ bình thường. Sau này, Viêm Lôi Tử từng dẫn theo rất nhiều tu sĩ bước thứ 2 vây công Vọng Nguyệt nhưng vẫn không thể đánh bại nó. Cuối cùng phải nhớ đến Lỗ Phu Tử, cường giả bước thứ 3, đích thân ra tay mới có thể trấn áp và bắt giữ Vọng Nguyệt. Gọi nó là hung thú mạnh nhất cấp bước thứ 2 cũng không hề quá lời. Kế tiếp ở vị trí top 7 đó chính là Chu Tước Thánh Hoàng Lỗ Vân. Có lẽ cái tên Lỗ Vân khá xa lạ, nhưng nhắc đến Hoàng Long chân nhân xuất hiện ở đầu phim thì hầu như ai cũng biết. Ông chính là vị trưởng môn chỉ chuyên nghiên cứu lối khi Vương Lâm mới gia nhập hàng Ngọc phái. Không ai ngờ rằng lão già tưởng như bình thường ấy lại chính là Chu Tước Thánh Hoàng đời thứ 5 của Chu Tước Tông thuộc Tứ Thánh Tông. Lỗ Vân là cường giả đỉnh phong bước thứ 2, đạt cảnh giới thiên nhân tam suy. Sau này khi Vương Lâm và Thiên Vận Tử hoàn toàn trở mặt tại động phủ Thanh Lâm, Thiên Vận Tử liên tiếp mở 3 tầng phong ấn và sắp trấn áp được Vương Lâm. Đúng vào thời khắc then chốt đó, Lỗ Vân đã mang theo thánh khí của Tứ Thánh Tông kịp thời xuất hiện, đánh cho Thiên Vận Tử phải từ bỏ việc ra tay với Vương Lâm. Và tiếp theo ở vị trí top 6 đó chính là sư phụ của Vương Lâm, Thiên Vận Tử. Đến đây, chắc hẳn nhiều đạo hữu sẽ thắc mắc, chẳng phải Thiên Vận Tử là trùng cuối sao? Tại sao chỉ đứng hạng 6? Thực ra, nếu tính cả bản thể của Thiên Vận Tử trong thái cổ thần cảnh thì hắn mới chính là kẻ mạnh nhất. Dù sao, trong toàn bộ tinh nghịch, số cường giả đã tới cảnh giới đạp thiên cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Tuy nhiên, bản xếp hạng này chỉ đánh giá Thiên Vận Tử đang tồn tại trong động phủ giới. Thiên Vận Tử sở hữu tu vi thiên nhân tam suy, đồng thời vì không ngừng thôn vệ các đệ tử tu sĩ nên còn có gần 3000 phân thân. Điều đáng sợ nhất ở lão cáo già này chưa bao giờ là sức mạnh mà chính là trí tuệ. Thuật thiên mệnh suy diễn của hắn có thể tính toán gần như mọi biến số trong thiên hạ, hơn nữa hắn còn là một nửa hóa thân của thiên đạo trong động phủ giới. Cho dù có lấy mạng được hắn thì cũng chỉ là tiêu diệt một trong 3000 phân thân mà thôi. Mặc dù không sở hữu tu vi bước thứ 3, Thiên Vận Tử lại còn khó bị tiêu diệt hơn cả nhiều cường giả bước thứ 3. Về sau, Vương Lâm phải nhờ sự trợ giúp của U Minh Thú, nửa còn lại của hóa thân thiên đạo mới có thể hoàn toàn tiêu diệt được Thiên Vận Tử. Kế tiếp, ở vị trí top 5 đó chính là Thanh Thủy Tiên Quân. Thanh Thủy Tiên Quân là đệ tử thân truyền của Tiên Đế Bạch Phàm, đồng thời cũng là truyền thế của Xích Phách, một trong thất phách của Thất Thải Tiên Tôn. Ông cũng là nhân vật thứ 2 trong tinh nghịch lĩnh ngộ được ý cảnh tịch diệt. Tu vi của Thanh Thủy Tiên Quân đạt đến đỉnh phong bước thứ 2 ở cảnh giới thiên nhân tam suy. Tuy nhiên, điều đáng sợ nhất chính là ý cảnh tịch diệt, thứ được ví như năng lực bá đạo gần như vô địch cùng giai. Dù đều là cường giả đỉnh phong bước thứ 2, nhưng khi toàn lực giao chiến, rất ít người có thể đối đầu trực diện với Thanh Thủy Tiên Quân. Về sau, chính nhờ có Thanh Thủy làm chỗ dựa mà Vương Lâm mới có thể bình yên hoạt động tại La Thiên Tinh Vực. Và tiếp theo ở vị trí top 4 chính là Tiên Đế Bạch Phàm. Bạch Phàm là tiên đế của Lôi Chi Tiên Giới, sở hữu tu vi bước thứ 3 ở cảnh giới không huyền sơ kỳ. Trong những đoạn giới thiệu trước đó, cả Bạch Phàm lẫn đệ tử Thanh Thủy đều đã chính thức xuất hiện. Với Vương Lâm ở thời điểm hiện tại, cường giả bước thứ 3 giống
giống như sự tồn tại thần linh không thể với tới. Cho dù chỉ là không huyền sơ kỳ, Bạch Phàm vẫn đủ sức nghiền ép toàn bộ những cường giả xếp dưới mình. Đáng tiếc, khi tiên giới tan vỡ, ông đã vô tình nhìn thấy chân tướng cuối cùng của động phủ giới. Đạo tâm sụp đổ ngay tại chỗ, Bạch Phàm ngửa mặt chỉ trời rồi hét lớn, cuối cùng là bỏ mạng. Một cường giả đứng trên đỉnh cao bước thứ 3 không ngã xuống trước kẻ thù mà lại gục ngã trước sự thật tàn khốc, và chính cái kết ấy đã đủ khiến người ta chấn động. Tiếp theo, ở vị trí top 3 chính là Thác Sâm. Phải biết rằng, Thác Sâm là hóa thân từ tà niệm của cổ thần Bát Tinh Đồ Tư. Tuy chỉ kế thừa khoảng 8/10 sức mạnh của Đồ Tư, nhưng thực lực của hắn vẫn sánh ngang cường giả bước thứ 3 ở cảnh giới không huyền trung kỳ. Trong Tiên Nghịch có câu nói rằng, suốt hơn 2.000 chương truyện thì riêng Thác Sâm đã tung hoành vô địch hơn 1.000 chương. Ngay cả Viêm Lôi Tử và Cổ Yêu Bối La cũng bị hắn mắng là phế vật. Đến cả Lỗ Phu Tử, một cường giả bước thứ 3, cũng phải tránh né khi đối mặt với Thác Sâm. Chỉ riêng những chiến tích ấy của Thác Sâm cũng đủ chứng minh hắn là một trong những nhân vật có hàm lượng sức mạnh cao nhất từng xuất hiện ở thời điểm hiện tại. Kế đến ở vị trí top 2 đó chính là tiên đế Thanh Lâm. Thanh Lâm là tiên đế mạnh nhất trong tứ đại tiên giới, sở hữu tu vi bước thứ 3 ở cảnh giới không huyền trung kỳ. Khi còn ở thời kỳ đỉnh cao, ngay cả cổ thần Bát Tinh Đồ Tư cũng không được ông đặt vào mắt. Điều đáng kinh ngạc nhất chính là trong trận đại chiến khiến tiên giới sụp đổ, Thanh Lâm đã bị trọng thương từ trước. Không những vậy, ông còn bị Cổ Yêu Bối La và Cổ Ma Tháp Gia, hai cường giả Bát Tinh liên thủ vây giết. Thế nhưng Thanh Lâm vẫn có thể phản công và trấn áp cả hai đối thủ. Một người mang trọng thương mà vẫn lấy 1 địch 2 rồi giành chiến thắng, đủ để thấy thực lực của tiên đế Thanh Lâm khủng khiếp đến mức nào. Và ở vị trí cuối cùng và cũng là vị trí bí ẩn nhất, top 1 gọi tên Sơ Đại Phong Tôn. Trong tất cả những nhân vật đã xuất hiện trong phiên bản hoạt hình Tiên Nghịch, Phong Tôn xứng đáng ở vị trí số 1. Ông là nhân vật cấm kỵ đối với cả giới nội lẫn giới ngoại, sở hữu tu vi bước thứ 3 ở cảnh giới không huyền hậu kỳ, thậm chí có khả năng đã đạt đến viên mãn, ngay cả tiên đế Thanh Lâm cũng chỉ là đệ tử của ông. Năm xưa, khi giới ngoại phát động cuộc xâm lược quy mô lớn, chính Phong Tôn đã một mình gánh vác tất cả, dẫn dắt các tu sĩ giới nội đánh lui cường địch. Thế nhưng điều đáng sợ nhất với một anh hùng chưa bao giờ là chính trường chính diện. Trong cuộc đại chiến giới nội giới ngoại lần thứ 2, ông bị chính người mình tin tưởng nhất là Bộ Tùng Thủy đạo tử phản bội, đồng thời bị trưởng tôn của giới ngoại liên thủ vây công. Cuối cùng, Sơ Đại Phong Tôn chỉ còn sót lại một tia tàn hồn và phải ẩn mình bên trong Tinh Nghịch Châu. Cũng chính tia tàn hồn ấy sau này đã chọn Vương Lâm là người kế thừa, truyền lại danh hiệu về ý chí của Phong Tôn. 10 cường giả trên tuy có tu vi cao thấp khác nhau, nhưng cuộc đời của họ không thể chỉ đánh giá bằng thắng hay bại. Chấp niệm báo thù của Viêm Lôi Tử, chiến tích lấy 1 địch 2 của Thanh Lâm, hay sự bi tráng trong cái kết của Sơ Đại Phong Tôn, tất cả đều đã trở thành một phần lịch sử và truyền thuyết của động phủ giới. Không ai có thể mãi mãi đứng trên đỉnh cao bất bại, nhưng chính những truyền thừa vượt qua muôn đời và ý chí không chịu khuất phục ấy đã mở đường cho những người đến sau, đồng thời dẫn dắt Vương Lâm từng bước tiến về tận cùng của đại đạo. Dưới đây là 10 cái tên đã xuất hiện và có thông tin tính đến tập 152 của Tiên Nghịch. Theo bạn, cái tên nào mới là đáng sợ và bí ẩn nhất? Cùng chia sẻ ý kiến dưới phần bình luận nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!